Vậy xin chào, Andre. Tôi rất vui vì bạn có thể tham gia cùng tôi hôm nay. Vâng, cảm ơn vì đã mời tôi. Vì vậy, rất nhiều người đã biết đến công việc của bạn trong Deep Learning, nhưng không phải ai cũng biết câu chuyện cá nhân của bạn. Vậy hãy bắt đầu bằng cách kể cho chúng tôi, làm thế nào bạn lại làm tất cả công việc này trong Deep Learning? Vâng, chắc chắn rồi. Vì vậy, tôi nghĩ rằng lần đầu tiên tôi tiếp xúc với Deep Learning là khi tôi còn là sinh viên đại học tại Đại học Toronto, và Jeff Hinton đã ở đó, và ông ấy đang dạy một lớp về Deep Learning. Và vào thời điểm đó, nó là các máy Boltzmann hạn chế được huấn luyện trên các chữ số MNIST. Và tôi thực sự thích cách Jeff nói về việc huấn luyện mạng, như là tâm trí của mạng, và ông ấy đã sử dụng những thuật ngữ này. Và tôi chỉ nghĩ rằng, có một loại hương vị của một điều gì đó kỳ diệu đang xảy ra khi nó được huấn luyện trên những chữ số đó. Và đó là lần đầu tiên tôi tiếp xúc với nó, mặc dù tôi đã không đi sâu vào chi tiết vào thời điểm đó. Và sau đó khi tôi đang học thạc sĩ tại Đại học British Columbia, tôi đã tham gia một lớp học với, và đó, một lần nữa, về Machine Learning. Và đó là lần đầu tiên tôi đi sâu hơn vào các mạng này, và vân vân. Và điều thú vị là tôi rất quan tâm đến trí tuệ nhân tạo, và vì vậy tôi đã tham gia các lớp học về trí tuệ nhân tạo. Nhưng rất nhiều những gì tôi thấy ở đó không thỏa mãn. Giống như có rất nhiều, bạn biết đấy, nghiên cứu chiều sâu, nghiên cứu chiều rộng, cắt tỉa alpha beta, và tất cả những thứ này. Và tôi đã không hiểu làm thế nào, tôi đã không hài lòng. Và vì vậy khi tôi nhìn thấy mạng Neuron lần đầu tiên, trong Machine Learning, đó là một thuật ngữ mà tôi nghĩ là mang tính kỹ thuật hơn, và không được biết đến nhiều trong. Bạn biết đấy, hầu hết mọi người nói về trí tuệ nhân tạo. Machine Learning mang tính thuật ngữ kỹ thuật, tôi gần như muốn nói vậy. Và vì vậy tôi không hài lòng với trí tuệ nhân tạo. Và khi tôi thấy Machine Learning, tôi đã nghĩ đây là AI mà tôi muốn dành thời gian. Đây là điều thực sự thú vị. Và đó là điều đã đưa tôi đi theo những hướng đó, là đây gần như là một mô hình tính toán mới, tôi muốn nói vậy. Bởi vì thông thường con người viết mã, nhưng ở đây trong trường hợp này, tối ưu hóa viết mã. Và vì vậy, bạn đang tạo đặc tả đầu vào đầu ra, và sau đó bạn có rất nhiều ví dụ về nó, và sau đó tối ưu hóa viết mã, và đôi khi nó có thể viết mã tốt hơn bạn. Và vì vậy tôi nghĩ đó là một cách suy nghĩ rất mới về lập trình, và đó là điều khiến tôi thích thú về nó. Sau đó, thông qua công việc của bạn, một trong những điều bạn được biết đến là bạn hiện là chuẩn mực của con người cho cuộc thi phân loại hình ảnh ImageNet. Điều đó đã xảy ra như thế nào? Vì vậy, về cơ bản, thử thách ImageNet là một. Đôi khi nó được so sánh với kiểu New World Cup của thị giác máy tính. Vì vậy, rất nhiều người quan tâm đến chuẩn mực này và con số, tỷ lệ lỗi của chúng ta giảm dần theo thời gian. Và tôi không rõ ràng về việc con người sẽ ở đâu trên thang đo này. Và tôi đã thực hiện một thử nghiệm tương tự ở quy mô nhỏ hơn trên tập dữ liệu CIFAR10 trước đó. Vì vậy, những gì tôi đã làm trong CIFAR10 là tôi chỉ nhìn vào những hình ảnh 32x32 này, và tôi đã cố gắng tự phân loại chúng. Vào thời điểm đó, đây chỉ là một không loại. Vì vậy, nó khá đơn giản để tạo một giao diện cho nó. Và tôi nghĩ rằng tôi có tỷ lệ lỗi khoảng 6% trên đó. Và sau đó, dựa trên những gì tôi đã thấy, và mức độ khó của nhiệm vụ, tôi nghĩ rằng tôi đã dự đoán rằng tỷ lệ lỗi thấp nhất mà chúng ta đạt được sẽ là... Được rồi, tôi không thể nhớ chính xác các con số. Tôi nghĩ tôi đã đoán như 10%. Và bây giờ chúng ta đã giảm xuống còn 3%, hoặc 2%, hoặc một cái gì đó điên rồ. Vì vậy, đó là kiểu như thử nghiệm thú vị đầu tiên của tôi về đường cơ sở của con người. Và tôi nghĩ nó thực sự quan trọng vì những mục đích tương tự mà bạn chỉ ra trong một số bài giảng của bạn. Ý tôi là bạn thực sự muốn con số đó để hiểu con người đang làm tốt như thế nào, và vì vậy bạn có thể so sánh các thuật toán Machine Learning với nó. Và đối với ImageNet, có vẻ như có một sự khác biệt giữa mức độ quan trọng của chuẩn mực này và mức độ tập trung vào việc có được một con số thấp hơn. Và chúng ta thậm chí không hiểu con người đang làm như thế nào trên chuẩn mực này. Và vì vậy tôi đã tạo giao diện JavaScript này, và tôi đã tự hiển thị những hình ảnh. Và sau đó vấn đề với ImageNet là bạn không chỉ có một không loại, bạn có 1000. Và vì vậy, nó gần giống như một thử thách về giao diện người dùng. Rõ ràng là tôi không thể nhớ 1000 loại. Vậy làm thế nào để tôi làm cho nó công bằng? Và vì vậy tôi đã liệt kê tất cả các loại, và tôi đã tự cho mình ví dụ về chúng. Và vì vậy, đối với mỗi hình ảnh, tôi đã cuộn qua 1000 loại, và chỉ cố gắng xem, dựa trên các ví dụ tôi đã thấy cho mỗi loại, hình ảnh này có thể là gì. Và tôi nghĩ đó chỉ là một bài tập cực kỳ hữu ích. Ý tôi là tôi đã không hiểu rằng 1/3 ImageNet là chó và các loài chó.
Và vì vậy, thật thú vị khi thấy rằng mạng dành một lượng lớn thời gian để quan tâm đến chó. Tôi nghĩ vậy. 1/3 hiệu suất của nó đến từ chó. Và vâng, vì vậy đây là một cái gì đó mà tôi đã làm trong khoảng 1 hoặc 2 tuần. Tôi đã gác mọi thứ khác lại. Tôi nghĩ đó là một bài tập rất thú vị. Cuối cùng tôi đã có một con số. Và sau đó tôi nghĩ rằng một người là không đủ. Tôi muốn có nhiều người khác. Và vì vậy tôi đã cố gắng tổ chức trong phòng thí nghiệm để những người khác làm điều tương tự. Và tôi nghĩ mọi người không sẵn sàng đóng góp. Chẳng hạn như 1 hoặc 2 tuần làm việc khá vất vả. Bạn biết đấy, chỉ cần ngồi xuống trong 5 giờ và cố gắng tìm ra giống chó này là gì. Và vì vậy tôi đã không thể có đủ dữ liệu về mặt đó, nhưng ít nhất chúng tôi đã có được hiệu suất gần đúng mà tôi nghĩ là rất thú vị. Và sau đó, điều này đã được chọn và nó không rõ ràng với tôi vào thời điểm đó. Tôi chỉ muốn biết con số, nhưng điều này đã trở thành một thứ. Và mọi người thực sự thích việc này đã xảy ra. Và tôi được gọi một cách hài hước là người tham chiếu. Và tất nhiên, điều đó thật nực cười đối với tôi. Bạn có ngạc nhiên khi phần mềm, mạng sâu, cuối cùng đã vượt qua hiệu suất của bạn không? Chắc chắn rồi. Vâng, chắc chắn rồi. Ý tôi là đặc biệt, ý tôi là đôi khi thực sự rất khó để nhìn thấy trong hình ảnh nó là gì. Nó giống như một đốm nhỏ xíu của một con chó đen rõ ràng là ở đâu đó. Và tôi không nhìn thấy, bạn biết đấy, tôi đang đoán giữa 20 loại và mạng lưới chỉ nhận được nó. Và tôi không hiểu làm thế nào điều đó xảy ra. Vì vậy, có một số siêu nhân đối với nó. Nhưng cũng tôi nghĩ rằng mạng lưới cực kỳ tốt ở các loại thống kê về các loại lông và kết cấu. Tôi nghĩ rằng về mặt đó, tôi đã không ngạc nhiên rằng mạng có thể đo lường tốt hơn những thống kê chi tiết đó trên rất nhiều hình ảnh. Trong nhiều trường hợp, tôi đã ngạc nhiên vì một số hình ảnh yêu cầu bạn phải đọc. Nó chỉ là một cái chai và bạn không thể nhìn thấy nó là gì, nhưng nó thực sự cho bạn biết nó là gì bằng văn bản. Và vì vậy, là một con người, tôi có thể đọc nó và nó ổn. Nhưng mạng sẽ phải học cách đọc để xác định đối tượng vì nó không rõ ràng chỉ từ nó. Một trong những điều bạn đã trở nên nổi tiếng và cộng đồng Deep Learning đã biết ơn bạn vì đã giảng dạy lớp học Stanford và đưa nó lên mạng. Hãy cho tôi biết một chút về cách điều đó xảy ra. Vâng, chắc chắn rồi. Vì vậy, tôi nghĩ rằng tôi cảm thấy rất mạnh mẽ rằng về cơ bản, công nghệ này có tính biến đổi và rất nhiều người muốn sử dụng nó. Nó gần giống như một cái búa. Và những gì tôi muốn làm, tôi đã ở một vị trí để ngẫu nhiên trao chiếc búa này cho rất nhiều người. Và tôi chỉ thấy điều đó rất hấp dẫn. Nó không nhất thiết phải được khuyến khích từ góc độ của một nghiên cứu sinh tiến sĩ vì bạn đang trì hoãn nghiên cứu của mình. Ý tôi là điều này đã trở thành 120% thời gian của tôi. Và tôi đã phải gác lại tất cả nghiên cứu trong ý tôi là tôi đã dạy lớp 2 lần và mỗi lần là khoảng 4 tháng. Và vì vậy, thời gian đó về cơ bản được dành hoàn toàn cho lớp học. Vì vậy, nó không được khuyến khích từ góc độ đó. Về cơ bản, đó là điểm nổi bật của chương trình tiến sĩ của tôi. Nó thậm chí không liên quan đến nghiên cứu. Tôi nghĩ rằng việc giảng dạy lớp học chắc chắn là điểm nổi bật của chương trình tiến sĩ của tôi. Chỉ cần nhìn thấy các sinh viên, thực tế là họ đã rất hào hứng, đó là một lớp học rất khác. Thông thường, bạn đang được dạy những điều đã được phát hiện vào năm 1800 hoặc một cái gì đó tương tự. Nhưng chúng tôi đã có thể đến lớp và nói, hãy xem, có bài báo này từ một tuần trước hoặc thậm chí ngày hôm qua và có những kết quả mới. Và tôi nghĩ rằng các sinh viên đại học và các sinh viên khác, họ thực sự thích khía cạnh đó của lớp học và thực tế là họ thực sự hiểu. Bạn biết đấy, vì vậy bạn không cần phải, đây không phải là vật lý hạt nhân hay khoa học tên lửa. Đây là bạn cần biết giải tích và đại số tuyến tính và bạn thực sự có thể hiểu mọi thứ xảy ra bên dưới. Và vì vậy, tôi nghĩ rằng thực tế là nó rất mạnh mẽ. Thực tế là nó liên tục thay đổi hàng ngày. Mọi người cảm thấy như họ đang ở vị trí hàng đầu của một điều gì đó lớn lao. Và tôi nghĩ đó là lý do tại sao mọi người thực sự thích lớp học đó rất nhiều. Và bạn đã thực sự giúp đỡ rất nhiều người và có rất nhiều búa. Là một người đã làm Deep Learning trong một thời gian khá dài, lĩnh vực này đang phát triển nhanh chóng. Tôi tò mò muốn nghe suy nghĩ của bạn, sự hiểu biết của bạn về Deep Learning đã thay đổi như thế nào trong nhiều năm qua. Vâng, về cơ bản, giống như khi tôi nhìn thấy các máy có thể cấu trúc lại lần đầu tiên trên các chữ số. Tôi không rõ công nghệ này sẽ được sử dụng như thế nào và nó sẽ lớn đến mức nào. Và cũng như khi tôi bắt đầu làm việc trong lĩnh vực thị giác máy tính, các mảng tích chặt, chúng đã ở đó nhưng chúng không phải là thứ mà nhiều cộng đồng thị giác máy tính loại bỏ sử dụng sớm. Tôi nghĩ rằng nhận thức là điều này hoạt động đối với các trường hợp nhỏ, nhưng sẽ không bao giờ mở rộng quy mô lên các hình ảnh lớn, và điều đó hoàn toàn không chính xác. Và vì vậy, về cơ bản tôi rất ngạc nhiên về mức độ chung của công nghệ và kết quả tốt như thế nào. Đó là sự ngạc nhiên lớn nhất của tôi. Tôi muốn nói và nó không chỉ là. Vì vậy, đó là một điều mà nó hoạt động rất tốt trên, ví dụ như ImageNet.
Nhưng điều khác mà tôi nghĩ không ai thấy trước, hoặc ít nhất chắc chắn tôi không thấy trước, là bạn có thể lấy các mạng được huấn luyện trước này, và bạn có thể bạn có thể tinh chỉnh chúng trên các tác vụ tùy ý khác. Bởi vì bây giờ bạn không chỉ giải quyết ImageNet, và bạn cần hàng triệu ví dụ. Đây cũng là bộ trích xuất đặc trưng rất tổng quát. Và tôi nghĩ đó là một cái nhìn sâu sắc thứ hai, mà tôi nghĩ rằng ít người thấy trước hơn. Có những bài báo này giống như, đây là tất cả những điều mà mọi người đã làm trong thị giác máy tính. Phân loại cảnh, nhận dạng hành động, nhận dạng đối tượng, thuộc tính khuôn mặt và vân vân. Và mọi người chỉ đang nghiền nát từng nhiệm vụ chỉ bằng cách tinh chỉnh mạng. Và vì vậy đối với tôi, điều đó là rất ngạc nhiên. Vâng, và bằng cách nào đó, tôi đoán học có giám sát nhận được hầu hết các bài báo. Và mặc dù việc huấn luyện trước, tinh chỉnh hoặc học chuyển giao đang hoạt động rất tốt, mọi người dường như nói ít hơn về điều đó vì một số lý do. Đúng vậy, chính xác. Vâng, tôi nghĩ rằng những gì đã không hoạt động nhiều là một số hy vọng xung quanh học không giám sát, mà tôi nghĩ là lý do thực sự khiến rất nhiều nhà nghiên cứu tham gia vào lĩnh vực này vào khoảng năm 2007, và vân vân. Và tôi nghĩ rằng lời hứa đó vẫn chưa được thực hiện. Và tôi nghĩ rằng tôi cũng thấy ngạc nhiên là phần học có giám sát hoạt động rất tốt, và học không giám sát vẫn còn trong tình trạng, vâng, vẫn chưa rõ nó sẽ được sử dụng như thế nào, hoặc điều đó sẽ hoạt động như thế nào. Mặc dù rất nhiều người vẫn là những người tin tưởng sâu sắc, tôi muốn nói, để sử dụng thuật ngữ trong lĩnh vực này. Vì vậy, tôi biết rằng một trong những tổng thống đã suy nghĩ rất nhiều về tương lai lâu dài của AI. Bạn có muốn chia sẻ suy nghĩ của bạn về điều đó không? Vì vậy, tôi đã dành khoảng 1 năm rưỡi qua tại OpenAI để suy nghĩ rất nhiều về những chủ đề này, và có vẻ như lĩnh vực này sẽ chia thành hai quỹ đạo. Một sẽ là loại AI ứng dụng, đó là việc tạo ra các mạng neuron này, huấn luyện chúng chủ yếu bằng học có giám sát, có khả năng học không giám sát, và làm cho tốt hơn. Ví dụ, chỉ nhận dạng hình ảnh hoặc một cái gì đó tương tự. Và tôi nghĩ rằng cái khác sẽ là các hướng trí tuệ nhân tạo. Đó là làm thế nào bạn có được các mạng neuron, là toàn bộ một loại hệ thống động lực học suy nghĩ, và nói, và có thể làm mọi thứ mà một con người có thể làm, và thông minh theo cách đó. Và tôi nghĩ rằng điều thú vị là, ví dụ, trong thị giác máy tính, cách chúng ta tiếp cận nó ban đầu tôi nghĩ là sai ở chỗ chúng ta đã cố gắng chia nhỏ nó theo các phần khác nhau. Vì vậy, chúng tôi đã như, được rồi, con người nhận ra con người nhận ra cảnh vật, con người nhận ra các đối tượng. Vì vậy, chúng ta sẽ làm mọi thứ mà con người làm. Và sau đó, khi chúng ta có tất cả những thứ đó, và bây giờ chúng ta có các lĩnh vực khác nhau, và khi chúng ta có tất cả những thứ đó, chúng ta sẽ tìm ra cách kết hợp chúng lại với nhau. Và tôi nghĩ đó là một cách tiếp cận sai lầm. Và chúng ta đã thấy điều đó diễn ra như thế nào trong lịch sử. Và vì vậy tôi nghĩ rằng có một cái gì đó tương tự đang diễn ra ở mức độ cao hơn với AI. Vì vậy, mọi người đang hỏi, tốt, được rồi, con người lập kế hoạch. Mọi người thực hiện các thí nghiệm để tìm hiểu cách thế giới hoạt động, hoặc mọi người nói chuyện với người khác. Vì vậy chúng ta cần ngôn ngữ. Và mọi người đang cố gắng phân tách nó theo chức năng, hoàn thành từng phần, và sau đó đặt nó lại với nhau thành một loại bộ não. Và tôi chỉ nghĩ rằng đó là một cách tiếp cận không chính xác. Và vì vậy, những gì tôi đã là một người hâm mộ lớn hơn nhiều là không phân tách theo cách đó, mà có một loại mạng neuron duy nhất, là hệ thống động lực học hoàn chỉnh, mà bạn luôn làm việc với một tác nhân đầy đủ. Và sau đó câu hỏi là, làm thế nào bạn thực sự tạo ra các mục tiêu sao cho khi bạn tối ưu hóa trên các trọng số để tạo nên bộ não đó? Bạn có được hành vi thông minh. Và vì vậy đó là điều mà tôi đã suy nghĩ rất nhiều tại OpenAI. Tôi nghĩ rằng có rất nhiều cách khác nhau mà mọi người đã nghĩ về việc tiếp cận vấn đề này. Ví dụ, đi theo hướng học có giám sát, tôi có bài luận này trên mạng. Nó không phải là một bài luận, nó là một loại truyện ngắn mà tôi đã viết. Và truyện ngắn cố gắng đưa ra một thế giới giả định về những gì có thể xảy ra nếu cách chúng ta tiếp cận ADI này chỉ bằng cách mở rộng quy mô học có giám sát, mà chúng ta biết là hoạt động. Và vì vậy, điều đó dẫn đến một cái gì đó giống như AMAZON Mechanical Turk, nơi mọi người SSH vào rất nhiều cơ thể robot, và họ thực hiện các nhiệm vụ. Và sau đó chúng tôi huấn luyện trên đó như một tập dữ liệu học có giám sát để bắt chước con người, và điều đó có thể trông như thế nào, và vân vân. Và sau đó có những hướng khác như học không giám sát từ lý thuyết thông tin thuật toán, những thứ như AIXI, hoặc từ cuộc sống nhân tạo, những thứ trông giống như tiến hóa nhân tạo hơn. Và đó là những gì tôi dành thời gian để suy nghĩ rất nhiều. Và tôi nghĩ rằng tôi đã có câu trả lời đúng, nhưng tôi không sẵn sàng tiết lộ nó ở đây. Vì vậy, bạn có thể tìm hiểu thêm bằng cách đọc bài đăng trên blog của bạn.
Vâng, chắc chắn rồi. Vì vậy, bạn đã cho đi rất nhiều búa, và ngày nay có rất nhiều người vẫn muốn tham gia vào lĩnh vực AR, vào Deep Learning. Vì vậy, đối với những người ở vị trí đó, bạn có lời khuyên gì cho họ? Vâng, chắc chắn rồi. Vì vậy tôi nghĩ, khi mọi người nói chuyện với tôi về CS231, và tại sao họ nghĩ đó là một khóa học rất hữu ích, điều tôi cứ nghe đi nghe lại là mọi người đánh giá cao việc chúng tôi đã đi đến tất cả các chi tiết cấp thấp, và họ không làm việc với thư viện. Họ đã thấy mã thô, và họ đã thấy mọi thứ được triển khai như thế nào, và tự mình triển khai các phần của nó. Và vì vậy, chỉ cần đi xuống và hiểu mọi thứ dưới bạn. Điều thực sự quan trọng là không trừu tượng hóa mọi thứ. Bạn cần phải có một sự hiểu biết đầy đủ về toàn bộ ngăn xếp. Và đó là nơi tôi học được nhiều nhất khi tôi học những thứ này. Chỉ cần tự mình thực hiện nó từ đầu là điều quan trọng nhất. Đó là phần mà tôi cảm thấy đã cho tôi hiệu quả tốt nhất về mặt hiểu biết. Vì vậy, tôi đã viết thư viện của riêng mình. Nó được gọi là COMJS. Nó được viết bằng JavaScript và nó thực hiện các mạng neuron tích chập. Đó là cách tôi học về lan truyền ngược. Vì vậy, đó là điều mà tôi cứ khuyên mọi người là bạn không làm việc với TensorFlow hoặc một cái gì đó khác. Bạn có thể làm việc với nó khi bạn đã tự viết một cái gì đó ở chi tiết thấp nhất. Bạn hiểu mọi thứ dưới bạn, và bây giờ bạn cảm thấy thoải mái. Bây giờ có thể sử dụng một số khung này, trừu tượng hóa một số trong số đó khỏi bạn. Nhưng bạn biết những gì bên dưới. Và vì vậy, đó là điều đã giúp tôi nhiều nhất. Đó là điều mà mọi người đánh giá cao nhất khi họ tham gia 231. Và đó là điều tôi muốn khuyên rất nhiều người. Vì vậy, thay vì chạy mạng neuron, và tất cả xảy ra bằng phép thuật. Vâng, và nó là một loại chuỗi các lớp. Và tôi biết rằng, khi tôi thêm một số lớp dropout, nó làm cho nó hoạt động tốt hơn. Đó không phải là những gì bạn muốn. Trong trường hợp đó, bạn sẽ không thể gỡ lỗi hiệu quả. Bạn sẽ không thể cải thiện mô hình một cách hiệu quả. Với câu trả lời đó, tôi thực sự rất vui vì khóa học DEEPLEALNIND AI đã bắt đầu với nhiều tuần lập trình Python trước và sau đó là framework. Vâng, tốt. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã chia sẻ những hiểu biết và lời khuyên của bạn. Bạn đã là một anh hùng đối với nhiều người trong thế giới Deep Learning. Vì vậy, thực sự rất vui, thực sự biết ơn bạn có thể tham gia cùng chúng tôi ở đây hôm nay. Vâng, cảm ơn vì đã mời tôi.